Tưởng này bị bọng được á, nhưng mà bọng chưa chắc thì là không ăn được, để thử nha. Lên tới trên nha. Cũng tạm tạm. Nói chung là tước luôn, dày về khỏi tước. Sạch hơn. Này nó có cây cọ nữa, thiên hà mọi người ơi, có cây cọ nữa. Với lại cái con dao này nó không có quá bén, cắt nấm nó không có quá bén. Cũng được bụng bọn rồi nha bà con. Đây. Đây nữa nè. Đâu nữa? Đây đây. Ôi, tươi hơn nè. Đây cũng khớm nữa. Ôi, ngon vậy. Chàng ơi, cái này nó mới ngon nè, tại biết sao. Nè. Nó ui. Đã chưa? Đã chưa? Tính ra mùa này nó không có bị hư nhiều. Hồi bữa hồi đầu mùa mình đi hái trên kia nhớ không? Hư nhiều quá. Còn cái này thì mình không có hư nhiều. Nên nhiều quá trời luôn mất để. Coi như là thì em cứ làm cô em nữa ha, anh cũng làm cô anh đây nè. Anh làm cô anh. Anh cứ lấy cái bịch của anh thả gì đó, lắc em cạo sao cũng được anh. Đây. Anh để đó đi. Nè, anh gom ha, anh gom. Anh gom chờ. Gom chờ chị này. Trời, chị ra sản phẩm ô hôm nay tính là nhiều à. Nó này nhóc đây nè. Anh xong rồi anh lấy cái tay anh ém cái gì cái gom lại để cho nó cùi nắm. Đây. Ở ngay đây nè. Hình như nãy em thấy đây nè. Đâu đây nè, nãy em nhìn thấy. Ở đây cũng có cam tre nhỏ nè anh, chứ phải không đâu nè. Ừ, có. Ít lắm, mấy cặp. Ok, em. Đấy. Một em. Rồi hai em. Ôi, ảnh nổ nà không? Nổ nà kia. Quá nổ nà luôn nè bà con. Ồ, đã. Ồ, cũng ngắt luôn bà con ơi. Cái cây này đẹp ghê không bà con? Cây phải nó, nhưng mà cỡ này là cực kỳ luôn. Ăn cỡ này nó mới ngon nè bà con. Ồ, ghê. Ngắt. Cây nấm, cây này thì không có lý tưởng lắm nè, bị dày, không biết sao, để coi. Bọng trong là nó bị. Nhưng mà cũng đỡ, không có đến nỗi là hao phí hết cả cây. Rồi, ngay gốc này chỉ có hai cây à. Đây. Giờ là phải leo lên núi rồi. Ôi chàng ơi, chàng ơi, nằm trên núi nè. Ôi chàng ơi, nằm trên núi nè. Wow, quá trời luôn nè. Nó bị ăn. À, anh lên đây. À, một dọc vô luôn nè, anh một dọc vô núi luôn nè. Đây. Nó bị ăn. Hơi nhức nhức một chút. Ừ nè, anh chụp, anh quay ở đó nè, là dọc đó, thấy được. Thấy không? Cái này gõ chưa kêu. Cái đó được, còn cái màu vàng kia thì thôi, quên đi. Gõ mà nó kêu leo teo.